Rồi em xin giao lưu với anh em mấy chậu sâm núi trái anh em, rất là quái thú anh em ha. Cây như một con thú rất là đẹp luôn, có một cái dáng bay rất là ngặt anh em ha. Cây này có hoành thân là 16 anh em, cao là 15, còn cái tán rộng này là 30 anh em. Rồi quay một vòng cho anh em xem luôn. Sâm núi trái anh em ha, giống như một con châu chấu anh em, quá đẹp. Rất là đã anh em, nhìn nó phê lắm. Cây này mà anh em vô cái chậu thì nó đẹp lắm, nhìn nó đã, nó già, nó lên bú anh em, cái già nuôi lâu rồi anh em à. Giống như một con chậu chấu luôn này, rất là đẹp. Rồi dần tới bên kia luôn, mặt nậu này như mặt lá anh em à. Tiếp tiếp tục đi con, tiếp tục cây đẹp luôn. Mặt này giống chút chậu chấu, giờ dần đi con. Rồi anh em yêu mến giao lưu ủng hộ này, cây nó vip lắm này, nhìn nó phê lắm.